Đây, bây giờ mình đến cái chỗ này để mà đốt cái tờ giấy mà thằng này nó có nói về mình, kiểu như là lệnh truy nã ấy, lệnh săn lùng mình ấy. Mà cái thằng vua burger kia nó đã... Đây. À đấy, đây là cái lệnh truy nã rất là đơn giản thôi, nó đề tên của mình ở đâu, địa điểm. Đốt luôn. Nothing but smoke and ashes now. That should get those zealots off my back. À, cái Zealot là cái bọn hiện ở trên mặt. Zealot là cái bọn chiến binh hung mạnh phục vụ cái bọn Templar. Và bọn nó đi quanh vùng đất của nước Anh này. Và bây giờ về nói chuyện với Ranvi cái đã. Thằng nhằng quá. Đây. Thằng Gilbert nó đã ở đây rồi. Glad to see you made it, Gilbert. Gilbert. Thanks to Sigurd, he was a good guide and even better company. Nhờ Sigurd mà đến đây được an toàn. Hopefully nothing too embarrassing. There were a few gems. Not to interrupt, Eivor, but what of Leicestershire? Leicestershire The alliance is chuyện one. như thế nào? The sons of Ragnar are friends to our clan. Glad to hear it. Well done to you both. Cả hai người làm tốt lắm. Raven Clan. Eivor, a word of note. Someone has set up shop outside. A trader, I believe. Gặp rồi. I met him. Reda. Hoặc là có một thương gia mới ở ngoài kia. Đấy là cái thằng Reda ấy, cái thằng chợ đen. Nhưng mà mình gặp rồi, nhưng mà thôi. You have not been long in England, have you? I see by this map you have barely scratched Mercia. Give it time, little lord. Wessex untouched, Northumbria barren. You still have much to see. Word of our growing settlement has reached outside ears, so have a look around. You may see a few new faces. I want to see the alliance. Có bảo là bắt đầu có nhiều người biết đến clan của mình rồi ấy, có thể là nên là mình sẽ thấy. Cao 90 à? Xuống cái này đi. Tell me about Grantebridgeshire. Mình sẽ xuống đây. Called the Summer Army by the Saxons is camped north of Grantebridge at some ruins across the river. We should curry favor with their leaders, Guthrum and Soma, if we hope to win their trust and allegiance. My scouts did not meet them in person, so I can say little for the state of their army. Consider this a starting point. Ở dưới vùng Grantesburg này là có hai thủ lĩnh. Và mình muốn hài lòng cả hai đứa nó nếu mà mình muốn là chúng nó làm đồng minh của mình. I will leave right away. Good. And may the blessings of Freya follow. Freya follow. Cảm ơn nhá. Và là ở ngoài cẩn thận. Đấy, bây giờ mình sẽ xuống vùng phía nam. Thiết lập một mối quan hệ mới. Các anh em, như anh em nào biết thì sau khi mà mình đã hoàn thành được gọi là đồng minh ở cái vùng đất gọi là Mercia này. Đấy, cái vùng hay là được gọi là Leicestershire này đấy, thì cái thằng Beowulf đấy nó đã lên thành vua vùng này và nó hứa là sẽ đem lại hòa bình giữa người Anh và người Viking của mình. Thì sau đấy mình cũng không biết nhiệm vụ là gì. Khi mà mình về cả Ranvi thì mình chọn là mình sẽ thiết lập thêm đồng minh ở cái vùng dưới này nữa, là cái vùng Grantebridgeshire này đấy. Hiện tại đây là cái hội Summer Army của
của người đen thì phải. Đấy. Thế thì mình tiếp tục cốt truyện là ở đây thôi, mình nghĩ thế. Đây, let's go. À đây à, đây thằng này đây. Thằng thủ lĩnh đây. Hail! Chào anh Giai. What has happened here? Chuyện gì đã xảy ra ở đây? Ai đấy? Of the Raven clan. Tự giới thiệu là Eivor đến từ Raven Clan. You helped the sons of Ragnar overthrow the Mercian king. Well met. Kinh. Nó đã biết nghe tin của mình là You and giúp your cái thằng men vua failed to kia. take the village. No, we had it for a time. It was nothing but a cluster of wattle and daub huts when we came. We made it lively. Chúng tôi đã làm chỗ này sống lại. But the Saxons took it back. Mà bọn Saxon này nó đã lấy lại rồi. Bọn này bọn quân lính kia của nước Anh ấy bất ngờ xuất hiện ở trong thành phố và kiểu đánh lui bọn này lại ra ngoài này. Có vẻ như các anh đã bị phục kích đúng không? It was like they burst out of the center of the city itself, setting aflame everything in their path, shouting some nonsense about an ancient order of warriors. By the time I saw the fires, too many of us were killed or captured. Khi mà bọn này phát hiện ra cái cuộc tấn công thì nó đã quá muộn rồi. Bọn kia nó tấn công từ giữa thành phố và trong lúc đấy thì nó cứ gào thét về một cái hội nào đấy. She and the bulk of our forces fled northeast into the swamps. I'd follow if we were fit to. We need her iron fist. I can find Soma. Be ready when we return. Thằng này đang bảo là cần tìm Soma. Find her longship. That's your best bet. Bây giờ cần tìm cái thuyền của Soma ấy thì sẽ có thêm dấu vết về cô ấy. Hoặc là nếu muốn tấn công lại thì phải tìm con đấy. Ok anh Giai. Anh Giai nghỉ ngơi đi, em đi làm việc tiếp nhá. I should not be seen in this area. Soma cannot be far. I should have a look around. They'll live just long enough to serve as an example to the others. Lord Wigmund's wrath is as grand as it is swift. It's just up at Kernerit's farm. They didn't just carry off the city. They took my whole family. Sisters, cousins, aunts. Dead? Slaves? Don't know. All I've left is Uncle Weston. Almost interested? Running out of ground beetles. God, what is it now? Vào đây anh Giai. Ai nói xấu tôi vậy? Storm brewing there. Whoa! Ồ. Thằng kia nó không nhìn thấy kìa anh em. What's that about? Tụi thằng này vào đây. Đông thế á? Trời ui, đông vãi nồi á. What's all that about?
Có vẻ nhiều sương mù rồi chúng nó không thấy ấy. No peace around here. Cut us loose. Hurry. Ergi scum! Mày tới số rồi con dài à. Ơ cái thằng chó này. Mày. Bây giờ thì anh em tao cũng đông như bọn mày thôi. Mày thả bưởi. Không. Lên. Keep the both of Oh. idiots busy. Mày. Lên. Fight smart. Use your glimmer. Không. Có những cái thức ăn là nó tăng adrenaline đấy. Cái đâu rồi? Đầu luôn ạ, vãi cả nồi. Vậy không phải. Ở đâu? Đây hả? Đây. You're still in fight. Take him to the shelter for warmth. Wow. Em này xinh phết đấy chứ. Slap some moss in that gash and wrap it well. Eggle, look at me. Remember the boars you felled our first day in England? Hold his arms. 9. Large and fat. Fed us for a week. Yeah? Nhưng có bấm nút gì đâu mà nó hiện lên You'll skip be nhỉ? chasing more in a month, my friend. You come like a Valkyrie out of the fog. We have no debt to give you. You must be Soma. Cô là Soma đúng không? Let's talk elsewhere. Không phải em là Soma đúng Give them a không? chance to Đúng rest. chứ. À ui. Chua gì đã bảo vào phòng riêng nói chuyện rồi ạ. Ui. Em này có vẻ dễ dãi quá. À không phải phòng riêng à? Quite a hit you took. How many were lost? It's bao kind nhiêu of you to người ask, chết? but with so much blood in the water and death on the air, I'd know your name and purpose first. À, Eivor nó of the không, Raven nó clan. cần trước khi giải thích thì nó cần I biết came for you. tên của mình, Looking for a friend and ally. đến để I tìm see. đồng minh. I'm Soma, Lord of Grandbridge. Though it seems an order of lunatics wishes to strip me of that title. Em này là vua order của of cái the vùng ancients. Sounds right. The Saxon called Grandbridge, Wigmund đấy is đấy. one of them. He robbed me of my city, forced us into these swamps. I've rallied some of my soldiers, but my 3 advisors are missing. If we hope to retake Grantbridge, I'll need them at my side. Tell me about them. They are my best, my inner circle. Bernard Lena, Galen Leaf. Galin, leave. We may as well be of the same blood. If I can reunite them and we retake your city, can I call you a friend and ally? If you can do all that, you can call me whatever you want. Ui, em này bảo là nếu mà mình có giúp em này lấy lại được cái thành phố của em ý thì làm bất kỳ điều gì với em ý. Oh my god. Where's this Wigmund?
Tôi biết thêm về What does he Wickman được want? không? He's a flailing elderman under the old king. A bitter man digging his fingernails into Grantbridge, just to say he can. He's made many attempts to unseat me before. This time he managed a trick. Cái thằng Wickman này đã là cái thằng ở giúp ông vua cũ ấy, và đã nhiều lần muốn hạ bệ con này rồi, và lần này thì không. What happened to Grantbridge? The Chuyện gì đã xảy ra ở Grantbridge? I'm not sure how he managed, but he will not keep it. Not for long. Đấy, cái thằng nó chỉ bảo là cái thằng Wickman này nó đã tấn công một cái thành đấy, nó thành công, nhưng mà nó sẽ không giữ được cái thành để lâu đâu. Và nó đấy, giống như cái thằng kia cứ giải thích thôi, là cái bọn này nó tấn công từ phía bên trong thành. Let's find your advisors. Tìm cái thằng advisor. We'll look for signs of their longboats along the river. And if we are swift, we will find them before the wolves do. The fog is more hindrance than hiding place now. Let's light the way back. Rồi lửa lên cưng. Uầy, không hiểu làm gì được em Soma này không? Hut, bride wolf of the branch, and guide Soma's gilded warriors home. Cái khóa dẫn đi đâu vậy? I know what you must think. What must I think? That it's foolish to search the Fenlands for so few people. You Sao em told đến me đây? the soldiers you lost Sao em đứng were gần your anh best. thế? Vital to retake in the city. Do you think it's foolish? Not at all. Then why would I? You have the look of one who does well with solitude. You're alone, a wanderer. It may be you think of soldiers as war fodder and little else, but these warriors are more than a blade and shield. They are my family, nothing short. I've lost a city this week. I will not lose them too. I understand. And if your people yet live, we'll find them. Em này đang bảo là có thể biết là mình là một thằng lone wolf ấy, luôn luôn hoạt động một mình, nên là không coi bọn lính ra gì cả. Nhưng mà đối với em này em bảo là đối với em này thì bọn lính đấy là người nhà của em ý. Free me. I'm no use here. If you would be so kind. I've had quite the day. Look through the fog, Leave. Follow the beacon. Our camp is at its base. We'll return when we found the others. We'll head straight to the camp and see that everyone's shipshape when you return. By Thor. Many thanks, friend. Thả hết rồi, đi. Đấy, đi tiếp. Leif is a prim and proper man, isn't he? He lives by a strict code of honor, more than most, and builds the best longships I've ever sailed. They're the reason we escaped Grantbridge alive. Show me what lies ahead. He lives by a strict code of honor, more than most, Yep. and builds the best longships I've ever sailed. They're the reason we escaped Grantbridge alive. He's not the strongest man, but he's wise and canny, and hard to pin down. Like a fish, this longboat is Birn's, I think. All scraped and bashed, it's hard to tell. Saxons. Surrounding that old hut. There may be Danes trapped inside. Here's a poem about Birna. That's right! Tire yourself out! Weak little kittens. Can't even open one barricaded door. You'll rot in hell when we're done with you. You'll suck my toes when I'm standing on your head. That's Birna, for sure. If my head was in a bucket of water, I'd still know. Em này vừa bảo là ông thằng kia sẽ mút ngón chân em ý lúc mà em ý đứng ở trên đầu. Ôi mẹ.
sexy vậy anh có thể em đấy em nó gợi đòn vậy. Focus, we have this. Thôi kìa. Mẹ con ngựa này nó còn đi vào để đỡ đòn hộ thằng kia nữa thì tôi chịu thật đây mấy anh em ạ. Mày hả bưởi. Sao con ngựa chạy vào nó chặn hộ thằng kia làm cái đéo gì. Các bạn kia đâu? Anh đến đây bé. Giải quyết xong hết rồi à? Đây. Ui, cái điểm mình đến này có nhiều chỗ đấy chứ. Được, cái nhiệm vụ này bắt con man power 130. Bao cho nó tát chết rồi. Soma! I knew I heard someone sweeping the hearth outside. We handle it just fine. Thinking of starting a new town, in fact. Oh. House being our Birna, I pitched a camp nearby, under a burning beacon. We'll meet you there when I've found the others. Thank you so much. And you as well, We'll head. I'll have everyone singing songs and dancing jigs by the time you get back. Không, nó có mỗi em Soma này đẹp thôi. Hiện tại thì anh sẽ nguyện cả đời yêu em Soma. Đấy. Wolves. They've surrounded someone. Must be careful. Rất là nhiều sói á. Laughing behind his shackles, wretched carrion beasts. I don't deserve this. Leave me. Tổng má mày con sói này. Oh. Có dại này. Nhầm nút. Nhơn hả bưởi. Cái con sói thôi mà anh dai. À này bị thương. Galen, Kéo nó rớt. you look terrible. What happened here? Có chuyện gì xảy ra đây? Ran me smack into a nest of bandits, but Freya was on my side, and I saw them before they saw me. Are you the only one of your crew left standing? I am, and hardly standing myself. Người cuối cùng của cái nhóm của nó còn đứng, còn sống chứ nhầm. Bây giờ mới nói chuyện lại với em Soma này đây. Sau khi mà cứu em ý xong thì kế hoạch tiếp theo của em ấy sẽ là gì? Xem nào. The beacon has drawn the last of my soldiers. By tomorrow our strength will have returned and we can retake our city. Cái việc mình đốt lửa là ra dấu hiệu cho quân của em này tụ tập về đây rất là nhiều rồi. I worry what they must think of me.
Quan trọng là em này bảo là không hiểu sau cái lần thất bại này thì những người đi theo em ý nghĩ gì về em ý ấy. Thì mình bảo là em, quan trọng là bây giờ em sẽ làm It gì doesn't thôi. matter. What matters is how you lead them forward from this point on. Rồi, sao chúng ta ngã? Ta tập cách đứng dậy. Đấy. By Thor's hammer, By Batman. I'm glad we're together. In spite of our setback. Galen, you look well worn. Do not grieve the men you lost. They will be singing your praises in the corpse hall, waiting for us. Thank you, Jarl's Corner. Em này đang gọi là You'd outlast any tempest. It's good to be back, Soma, all as one. And know this, that I will follow you through the eye of the storm if you called. nó động viên mấy cái thằng này ấy. I'm Cái đứa này. delighted you're alive. I'm Cái mắt delighted to xanh be đấy. living. Xanh rồi đúng I không? lost so many after all this, but I still have you three. That makes me the most blessed warrior in Midgard. And Eivor, you have more than proven your worth. Help us reclaim our city, and you will have an ally in me. My blade is yours. For Grantbridge. We'll rest for the night. Gather our strength and our wits. Ôi, tối nay And at chúng the ta sẽ break of nghỉ. dawn's light, we retake Grantbridge. Và ngày mai thì sẽ bắt Pass đầu the tấn night công in vào our camp, Grantbridge. Eivor. Take anything you need. Ôi, em bảo là lấy bất kỳ thứ gì anh cần để mà nghỉ qua đêm. Thấy em được không? Sau khi mà cứu được gọi là gì nhỉ? Mấy cái người cố vấn của em Soma này ấy, thì bây giờ xem kế hoạch của em ý tiếp theo là anh em bảo sẽ đánh thẳng vào thành kia luôn. Mình đi làm luôn. Cần phải nói chuyện với mấy thằng kia đâu. Nó bảo là vụ là hãy tìm hiểu những người cố vấn của em ý, nhưng mà mình không cần, mình chỉ cần tìm hiểu em ý thôi. Hello em. The day is new and the air is bracing. Are you ready for the fight ahead? Let's Cái take này your thì là city được back. rồi. That's what I like to hear. Meet me at the western gate of Grantbridge. We've assembled there. Uầy, liếc mắt đưa tình. Đấy, bảo nó đánh. While you're on this ship, Dag, you fight for me. And for Soma's loyalty. We fight for her. Thằng này mẹ thể hiện thích cằn nhằn nhỉ, nó bảo là nó không đánh nhau cho ai, kiểu ngoại trừ thằng Sigurd ra. Cút mẹ về nhà đi. Xong mình bảo là nếu mà anh ở trên cái thuyền của tôi ấy thì anh sẽ đánh cùng với tôi, nghe theo lệnh của tôi. Đấy. Tôi nghi là cái thằng béo này nó dễ phản động lắm. Two teams, hidden. One on each side of the door. Move when you get the signal and not a moment before. Wigman must know we're here. As he should. I will reason with him. He will reject my offer of peace. And our conversation will have a surprise ending. Hả? Em bảo chia thành hai team. Một team là kiểu lén lút đi vào, còn một team là sẽ đứng ở ngoài này cố giả vờ là đưa ra gọi là quyết định ấy. À, đưa ra lời đề nghị ấy. Làm hòa với cái thằng này. Honor thief, I know you're up there. Con lợn đấy nhở. Return Grantbridge to me, Wigmund. Thằng bạn em này đang bảo là trả Grantbridge lại cho em này. What are we to talk about? Nếu không sẽ có nhiều người nữa chết. Thằng bảo có lâu nó mới làm như thế. Tại vì con này chả có cái gì để mà trao đổi với nó cả. And we both know you'll bleed those riches dry without my guiding hand. Leave! Go die in the muck where you belong, heathens! Wigmund, let's try one final time. Quit Grantbridge. And when she is mine once more, I may spare your life. Thế này bảo là nếu thằng này trả lại cái thành phố này cho em ý thì em ý sẽ tha mạng cho thằng này. wound. Một thằng này nó chả muốn thế thôi. Let me give you some advice, old bear.
The surest way to stop a wound from festering isn't with a blade. It's with fire. Làm gì? Bắn à? No! Thanes of Grantebridgeshire! Retake what is Tiến lên. Ai ạ? Ai ạ? Ai ạ? What has Wigman done to her? No time for that. We must free her first. Đông quá, đông quá. Bảo vệ anh, bảo vệ anh. Đúng rồi, cảm ơn em nhá. Ấy à? Mày nhớ. Thằng này nó chém thế nào nó trúng vào mình anh em ạ. Phải giết hết bọn này. Có mỗi mình gọi là revive vậy. Cái này bảo không. I'm at your side, Soma. Raise your blade to me. Fucking try it. Death. Ủa, em ơi đừng có chửi bậy. Mày ai ạ? Mày chém từ đằng sau, chém từ đằng sau, chém từ đằng sau này. À đúng rồi, để tôi thử cái đòn này cho anh em xem này. Boom. Mày. Mấy cái animation của mấy cái vũ khí hạng nặng ấy nó luôn luôn đẹp. Đi. Mày. Đi. Rồi. Đi lên. Ai ạ, đau quá nhở. Cho. Wigman, you cannot hide from me forever. Come face your death. Rồi thằng kia nhanh mẹ mày ra đi cho bố mày còn hết nhiệm vụ. Để tao còn làm cái gì đấy với em này. Ồ cái lòng gì này. Ôi đừng. Ôi Tương. Mình thật không thể tin được anh em ạ. Vừa thấy không mày, tôi đánh bằng dìu mà còn không đau bằng việc nó đánh bằng bụng. Cái vãi cả lông ghê. Mày. Điểm yếu nó đâu? Where is điểm yếu? Mày. Mày. Ai da đau quá nhờ. Mày. Thằng béo này. Lông. Eivor đi với em. No sign of Wigman here.
Wickman không He có may ở be đây. hiding within the city walls. Shall we search? No. He'll be gone. Count on it. Arger coward. Em này bảo là But we've thằng đấy nó struck a chạy bold mất rồi, claim nó một today. thằng hèn. Walk with me. I want you to sound our battle horn to announce our victory. Let all the Shire know that Grantbridge is retaken. Cái gì em muốn thổi kèn á? Long life, bounty. Why me? Em ý muốn thổi kèn để mà báo hiệu cho chiến thắng này. You turn the tide. Không, em thổi kèn đi. Anh không thích thổi kèn. Thổi kèn anh em ạ. Có tiếng nó bé vậy. Tiếng nó bé nhở? Kèn thì to mà bắn ra thì bé. Đang ăn mừng chiến thắng. Uầy, em vừa khen mình đẹp trai đấy. Grantbridge lại là của chúng ta một lần nữa. Ngày mai chúng ta sẽ giết chết những người cuối cùng của Wickman. Nhưng mà tối nay thì chúng ta ăn mừng đó. Không hiểu có nên ăn mừng riêng với mình không nhở? Ý em đang suy nghĩ đấy. Ôi đấy, thấy ông liếc mắt đưa tình liền. Với Eivor nhìn mà anh hiểu mà. Tôi nhìn là tôi biết là cái chuyện này nó đi đến đâu rồi anh em ạ. My clan throws the best feasts I think you'll find. You enjoy yourself? Tận hưởng bữa tiệc But were you tốt không? celebrating or mourning? You looked unsure. Và đang bảo là không chắc là em này đang ăn mừng hay là ăn đám nữa. Tại sao lại thế? I heard sounds of bloodshed coming from the Longhouse. In moments the city was overrun with Saxons, so I called a retreat. We all have our one day, but not like that. Not that day. I've heard this before. That the Saxons appeared as if from the Chắc là em này đang lo là có người đang phản bội em ý ở trong này. Đấy. Đấy, có người phản bội, em này đang nghi là có người phản bội vì em bảo là bọn nó tấn công từ bên trong thành ra mà. Và cái hầm này thì có đúng 3 người và em ý biết thôi nên là em ý nghĩ là em đoán có người phản bội hả? Em biết là em bị bởi ai? Em không biết. Giữa 3 cái người cố vấn ấy thì em ý không chắc là ai cả. Nhưng họ là 3 cái người mà đã giúp em ý làm nên cái hầm này. Đương nhiên là anh sẽ giúp. Anh sẽ giúp em rồi không? I sent Galin, Leif and Birna to destroy what remains of Wigman's power throughout the Shire. Meet with them. Raid with them. Get to know them as best as you can. Find out which of them betrayed me. Ôi. Em này bảo là em ý sẽ cử 3 đứa kia đi đánh giết những người còn lại của cái thằng Wigmer đấy. Và em ý muốn mình kiểu làm việc với bọn nó để tìm xem là đứa nào là cái đứa phản bội em ý. Nhưng mà em gần với chúng nó, em biết họ hơn mà. Between you and me, my heart is clouded. I love these three as if we shared a womb. I need clear and sound judgment. I need you, Eivor. You have me.
Em cần anh. Thank A4 you. ạ. Ôi xồi Feel free ôi. to take a look around as you wish. Tình Search tứ the quá, city, tình the tứ tunnel, quá. and here, a gift for retaking Grandbridge with us. One of the few things I have left from my blood family. Có gì đấy? Cái gì? Em bị trao trinh nữ của em cho mình á? What? Không được. Bây giờ thì em ý bảo là nên đi giúp em ý tìm xem ai là cái đứa phản bội em ý. Ok. Soma was smart to build this tunnel. Soma rất thông minh khi mà đã xây dựng lên cái đường hầm này. Sao có người xuống đây nhá? Nó nhìn thấy mình nó đi lại ngược lại kìa. Sus. Thế có khi là Foster. Yeah, lạc. Bảo mình ấy mà tìm hiểu. A painted cross. Painted cross. Cái này được vẽ này. Đánh dấu à? Xem nào. A trail of yellow paint drops. Tức là vết sơn màu vàng anh em ạ. Nó đánh dấu này, nó đánh dấu để mà bọn này biết là đi đến cái đường hầm này như thế nào đấy. Đấy. Đây là cái nhiệm vụ mà mình làm rồi này. Ui lập chuột thế, mèo bắt đi. Ở đây, tôi làm cái nhiệm vụ lúc nãy ở đây rồi, tôi đi qua cái đống này rồi. Tôi lúc đầu tôi không biết gì, tôi cứ tưởng đây là nước đái cơ. Tôi thề. Tại vì ông kia ông ấy bảo là cái vùng ruộng ông ấy toàn chuột mà tôi tưởng chuột nó đái ra nhiều như thế. Someone Đây. hauled this bucket of yellow paint all the way down to the riverbank. They quickly painted a longship beached here. Then they sailed off, with allies to help crew the vessel. Họ sơn cái thuyền này màu vàng cùng với những người, một số người nữa, xong rồi họ đẩy nó đi ở trên trên này. Ở kia đúng không? Tại vì mình nhớ là có một cái thuyền nó cũng được paint màu vàng ấy, xong mình nhảy lên đấy xong nó có cái phần interact. Lúc mình đi mở map mình nhớ là có mà. Mình viết ngay mà. Mình nhớ cái đoạn này mà. Mình giết mấy cái bọn này rồi. Nên là mình nhớ. Bắn thử xem. Nào. Tạ thủ đua tay với tao. Một cái vụ. Một phát. Bao lâu. Đấy. Cái thuyền này bị phục kích bởi bọn cướp. Và một nửa cái số này bọn nó chạy vào trong rừng. Khi mà còn bọn bán đít này thì cái gì nhỉ? Lút đồ. Đấy, kiểu thế. Có cái trại gì ở đây này? Thằng nó logger nó để đây là đã viết gửi thư rất nhiều cho cái thằng Wickmert kia rồi, nhưng mà thằng Wickmert kia nó không trả lời gì cả. Có vẻ như là bọn kia đến đây để gặp cái bọn này. Không may là bị tấn công. Ok, sau khi mà xem lại video cũ của tôi thì tôi phát hiện ra thằng cuối cùng mà tôi giúp đấy là thằng Galin. Tôi sẽ đi làm quest của nó trước.
Ông Galin này thích phản bội vợ tao. Sau khi mà mình tìm được cái thuyền mà nó có sơn màu vàng đấy ấy, tôi có chạy quanh thành phố để tìm hiểu. Thì cái thằng mà ở trên cái thuyền sơn màu vàng đấy ấy, thì là cái thằng nó tên là Galin. Nhưng mà cái người mà đặt cái đống sơn màu vàng đấy để mà sơn lên cái thuyền ấy thì là thằng Liv. Và em Berna là cái đứa con gái ấy, thì đang phân vân không biết là có nên ở lại với cả Soma hay không, hay là nên rời đi. Lúc mà vào phòng của Berna ấy thì bạn sẽ thấy là em ấy đã đóng đồ sẵn rồi, đã sẵn sàng muốn đi rồi ấy. Nên là bây giờ mình đi làm nhiệm vụ nhá. Mình vẫn muốn làm cái thằng Galin trước, tại vì nó là cái thằng lái thuyền mà, ok. Nên làm của thằng đấy trước. Đây, đây. What if Soma is just cursed with bad luck? Soma has only ever pleased the gods. Deserting her now, breaking your oath, that is what will bring us ill luck. Kéo nói xấu gì về em đấy đấy? Eivor, I am honored you have joined us. Eivor rất vui khi mà anh tham gia với chúng tôi. What's your plan here? All the Anh có kế shires hoạch gì vậy? support Soma's ruling the city. These hamlets do not. They're feeding and outfitting Wigmund's army. So we will burn their homes, quick and devastating, like the thunderclaps of Thor. Bằng cách nào mà anh đã gia nhập được clan của How did Soma? you come to be in Soma's clan? A vision from Evolver set me on this path. It pricked my Này, có một mind like a cái splinter, then faded. ước mơ. But I wanted more. For months, years, I ate only henbane, mushrooms, sacred plants, hoping to see something new. But my body dwindled. I lived addled, maddened, a wanderer, taken in by Saxons and spat out again and again, until Soma found me, naked and alone in the fens. She clothed and cared for me. Humbled as I was, I owe her my life. Này, có thấy nhìn thấy một cái gì đấy và nó bắt đầu đi ra trên một cái gọi là hành trình của nó, và bị bọn kia tấn công, bọn Saxon ấy. Gần chết thì Soma cứu. Visions can be strange and powerful. What did you see? I was Thấy cái climbing gì? a mountain. A Nó lion and a trèo lên snake núi. upon my back, weighing me down. I Có một con struggled, then Soma appeared. sư tử She và một eased my con burden. When we reached the peak, rắn ở trên there núi, was hardly enough room to stand. trên lưng nó, A point like the tip of và a Soma đã blade we cứu cheated there, anh này. gripping one another tightly. I know it can seem distant, obsessed, but the gods are with us always. I see it as my duty to shelter Soma from their Thằng ire. này, cái đây là nhiệm vụ của nó để mà bảo vệ Soma. Anh nghĩ sao về những người quen biết Soma? What do you think of the others? Leaf Nó and hỏi Björn. là Leaf, đặc biệt là Liv a và talented Berna. sailor, if a little enthusiastic. And Birna, well, Birna thinks of life as a grand joke. She was a smuggler when Soma pulled her from the muck, making a living on lies. Birna is part of my clan. Berna là một kẻ buôn lậu. Reverend as she is, but she has no care for her destiny. Và Berna thì không quan tâm gì đến định mệnh của cô ấy cả. Berna là một đứa buôn lậu trước khi được Soma nhận vào trong clan. Nói bảo là con này sống bằng cách nói I'm dối. eager to start throwing torches. Now let's rid these hamlets of Wigmund's rats. Light your torches and set your arrow tips ablaze, Eivor. The red enemy of the branch will make quick work of this place. Lòng gì đấy? À, tấn công à? Cướp bóc tiếp à? Con mẹ thằng nó xây cái cầu này này. Cầu này nó cao một cách vãi nồi vậy. We are the curse visited upon them all. Leave no house unburned. This is what they get for helping Rand Grand Bridge from Soma. For licking Alderman Wigmund's boots. Đốt nhà mà đúng không? Ring the bell! Alarm! Alarm! God loves me.
Mày hả bưởi. Cháy thế. Sao mình lại bị cháy thế? Đau lòng. Mày này. Con này. Phải đốt hết nhà mà. Ui. Con này vậy. Đốt được à? Đấy, tôi đốt được rồi này. Bảo là cái làng này giúp cái thằng kia, quân của thằng kia trốn ở đây ấy. The smell of burning roof thatch and a heady turf fire. À xong rồi đấy. Không thì thế. Ring đi, làm gì có cái chuông nào đâu. Làm gì có cái chuông nào. Làm gì có cái chuông nào đâu. Lên. Thấy người dân chưa? Now that was something. Wickman is sure to take notice. You stamped and roared like a fiery Suter himself, marching through the flames of Muspelheim. I'll see you back home, Drenga. Drenga. I've seen it myself. Eivor, my muscle-banded friend. There's a nest of Wigman's men just here. We're going to pick it clean. Every last one. The fewer lies in the bush, the less itchy the pussycat. That's how I see it. How did you come to join Zoma's army? I'd been in England for ages before Guthrum, Ivar, Ubba, smuggling under the eyes of Saxons and Danes alike. Em này em bảo là kẻ buôn lậu ấy. My nose broken. Life wasn't easy. Luôn luôn phải nói dối. I just laughed it away. When Soma took me in, she saw more than a smuggler in me. I was useful to something greater than myself. Và khi mà Soma nhận em này vào clan ấy thì em ấy đã thay đổi. She's one who did. Right. And I love that about her. I love everything about her. Wow, em này bảo là em ý yêu tất cả mọi thứ về Soma, thì có Soma có yêu cô lại không? Does Soma feel the same? If I knew what was going on in another person's head, I'd find life dreadful and dull. But Soma seems to enjoy my company. Có vẻ như Soma her own way. thích. Just not in the way I'd like.
Painful truths are easy to bear gọi when là you can thích laugh. Delight in the face of suffering is an nói act chuyện of cùng em ý kiểu rebellion. thế, trò chuyện cùng em ý, ở cùng em ý kiểu thế. Nhưng mà hình như đây là tình đơn phương rồi anh em ạ. Soma có vẻ không thích con gái, Soma thích mình mà. Cô nghĩ sao về những đứa còn What lại do you kiểu think of Leaf, Soma's other warriors? cả Galen? Galen and Leaf. Oh, Leaf's got that raw animal pull. Every time I see him, I want him to climb me like a tree and nest in my armpits. He braves about being honorable, but I've never met a man of honor who starts a fire just to be praised for putting it out. And Galen, he broods like it's an art form. He's got this self-importance that is just so charming. Em thấy em vừa bảo là em ý thích cái thằng Leaf kia, trèo lên em ý như là trèo cây. We could talk all day, but these Saxons may fly from their nest. You and I should take a closer look. My men will hang back and come running if things go sideways. Cái gì? Em mới bảo mình vào một mình á? Fighting beside you should bring a thrill. Happy I can see it up close. Don't get too close. I might black your eye or bruise your head. You'd lose your elbow before the bruises showed. Và em này em bảo em Let's not sẽ, draw attention here. em có thể hạ mình trong 1 đấu 1 ấy. Vào đường đéo. Chúng nó vào được vậy? Em không bao giờ trèo được cả. À đây đây đây, tôi thấy được. Đợi thằng này nó qua ngoài đã. God's will decides, ultimately. I've heard the old Ngoài. Lên. Moonwalk này. Lên anh em ơi. Đi đâu ấy? Mày hả bưởi? Bố mới chìa khóa. Ấy à, đau quá nhỉ. Tiếp theo. Mày. Ồ. Đây là thư của từng thằng. À, thằng này mở cửa vào xong thằng đồng đội kiểu đóng cửa định chạy đấy. Em mày thí vãi cả nồi thí ạ. You fought very well, Bianna. Is that how you flirt, Eivor? Is that how I what? Đấy là cái em Easy now, tán á. dang it. What? I'll see you Lâu back in nhá. Grand Bridge. Yêu mỗi Soma thôi.
Đây, bây giờ gặp cái thằng cố vấn cuối cùng của em Soma kia là thằng Leaf. He cannot be allowed to keep Thằng này spewing. là cái thằng Did you xây sail thuyền. through a storm? You never mentioned. Eivor, a fine day for being out, no? Soma said I would find you here, Leaf. What's your plan? Kế hoạch We're của anh là ridding gì? the world of a priest who spouts praise for the elderman and funnels tithes into Wigman's coffers. So the plan is this. We sneak in, gut the priest, and return to Soma. That will get Wigman steaming. Anh bảo vào một cách đánh lút, giết cái thằng cha đấy thôi. How did you come to join Soma's army? We came Anh to đã England gia nhập. together, sailing under Guthrum, the great Uầy. summer army the Saxons called us. Thằng này là đi When từ với Guthrum em left for Soma Wessex, đến đây từ Soma đầu. stepped forward Với to cả lead. vua Guthrum ấy. Something I would have liked to do myself. Guthrum thì đến And Wessex what would rồi. you do if you were the Jarl of Grandbridge? I would run the city my own way. I would not give Birna and Galen's opinions equal weight. Do you not trust them? Anh không tin hai người họ à? It's more. Birna's boots are stuck in the mud, and Galen's are in the sky. If death were bearing down upon us, I worry neither would have what it takes to carry us through. Thầy nghi là hai đứa kia nếu mà có chuyện gì xảy ra với cả Soma với cả thằng này ấy, thì Berna với cả Berna với cả cái thằng Galin đấy sẽ bỏ mặc hai đứa này ấy. Anh có đồng ý với việc Soma là thủ You lĩnh were there when của anh Guthrum không? made Soma the steward of Grandbridge. How did that feel? Good fortune for her. When Rất là may Soma mắn took cho hold, cô ấy. the silver started flowing and the people started dancing. She knows trade. I do wish I'd been bold enough to put myself forward, to take Mày on the ước là burden mình- and honor of running a city. But Mày that's ước là beside mình the đứng point. đầu ấy. Soma is my Jarl's corner, and I'm her sworn man. No act of any god will change that. As a master shipbuilder, what does your work require? Patience and love. I know each of our vessels as a parent knows their child. But building ships needs silver too. The hard wood, the tough fabrics, the expensive paints. The yellow I use, for instance, that must be imported. A high price for a happy color. I'm certain that's why someone stole my paint some weeks ago. Blasted thief. Thằng này nó bảo là có người vừa cướp cái đống sơn của nó mấy tuần trước ấy. Tại sao nó không nhắc gì đến việc là bị mất thuyền nhỉ? Good conversation, Leaf. Now let's take down Wigman's man. Too right, too right. Wigman's whelp awaits his reward. My warriors will distract the Saxon forces at the gate. You and I will find the priest. Thôi, mình chỉ việc tìm thằng ấy thôi rồi. Chắc là cái thằng priest đấy chắc là ở trong thành kia thôi, nhà thờ kia thôi. No, I would much prefer a... Lên. Thấy gì cả đấy, thấy gì cả. Im mồm, chết bây giờ con bé ấy.
First it was the silver, then the books, and the holy relics worst of all. Our Lord can't even keep those safe. Đi đi. Look at this structure. The trees they must have hewn, the devices they must have used to lift stone. Solid work. Are you in the midst of a conversion, Leaf? Shall I steal a small cross for you as well? No, never. Can the crafts other crafts? Tôi đi vào đến đây rồi thì nó crash. Lão này. This priest's lies will not poison the Shire anymore. We should leave. Đây rồi, nó đây. Phải thoát tới này, đấy. Nó lag tôi không làm được ấy. Well struck. We made short work of Wickman's man. That we did. You've proven yourself an asset to us. I'll see you back in Grand Bridge. Sẽ đi gặp bọn này lại ở Grand Bridge. Bây giờ về báo cáo lại về em Soma xem những thông tin thì mình đã tìm được ấy. Về mấy cái thằng cố vấn xem có thằng nào là chắc thế. Cố vấn nào là cái thằng phản bội plan của em thì không. Có thông tin mập mờ vãi chưởng ấy. You'll get nothing out of me. Nothing. Eivor, the plan worked. One of Wigman's captains caught him sniffing around Euroli Ponte. Remember, you don't need to kill him. Have fun. I'll be planning our next move in the Longhouse. Em này bảo đừng có giết nó, chắc là muốn thông tin từ thằng này. Little boy, where is your daddy hiding? Đang hỏi nó là cái thằng Wickman kia nó đang đang trốn ở đâu. The city is rightfully his. Poor soldier. Doesn't know what heathens do to men of God like him. Hasn't heard the stories, it seems. We can educate him. Look at those ham hands. Could make a nice pair of gloves. And his heart. A heart that beats in a lad like this? Feed a family of 6 for a week. Let's cut his throat now and water the orchards with his blood. No, sweet lord, no. He's on the Isle of Ely, Ealdorman Wigmund, in the monastery, I swear. Đấy, nó vừa cho mình cái địa điểm. Let's tie him up and let him rot away. Ai cả nồi còn chưa kịp tra tấn hay cái gì cả. The Lord will smite you from this land, all of you. May God have mercy on. Sao lại giết nó? That home thieving snake might have cast a curse on us. I couldn't risk it. Galen. Christians don't curse. Galen, tại sao anh lại giết nó? Wickman's on the Isle of Ely. I'll tell Soma what we've learned. Ôi, thằng Galen này có vẻ như là thằng này là imposter rồi. Thằng cha này có vẻ là imposter rồi. Nó vừa cho mình địa điểm của cái thằng kia xong thì nó giết ạ. Bây giờ thì không biết là có thằng này nói thật hay nói dối nữa. Cũng có thể là trap. Thằng này nó đi một mình kìa, anh em thấy không? Hai đứa kia đi cùng nhau. Để nói chuyện với vợ đã. Hai waifu. Eivor, what did Wigman's little man have to tell us? Wigman bảo gì với Wickman is cho at chúng the ta biết? monastery on the Isle of Ely. Hiding among the church mice. I'll need to plan our attack. But I won't face him while the traitor he commands is still under my roof. So what have you learned? Em này đang hỏi là có đứa nào phản bội đấy. Nói cho em mới biết đã. Birna is in love with you.
Birna đang rất là yêu em. Volcanic emotion. Birna has always been unpredictable. But she's a warrior grown. She does not let her emotions guide her actions. Và đấy là tình yêu đơn phương, vừa bảo em thế. Birna đã uống rượu trước cuộc tấn Birna công. was drinking in the longhouse when the attack began. Others can attest to that. Hardly the behavior of someone expecting an attack. Birna used to be a smuggler, hardly an honorable life. There is honor among even the lowliest of men. Danes know that better than most. Birna was packed for a long journey the night of the attack. You think she wanted to leave us? I think she was prepared to leave, that's certain. Garland puts his visions above everything, to the point of fanaticism. Visions are like clouds. Each person sees a different meaning in the shape, and Galen sees an important meaning. Galen này nó luôn luôn nhìn thấy một cái gì đấy ấy. Kiểu nó có giống những cái hình bóng nhìn thấy giống như giấc mơ của mình ấy. Đấy. Thế là nó bị ảo tưởng kiểu như thế. Galen told me he was near death when you found him and saved his life. Yes, people thought him cursed. He was adrift in deep water. But don't we all deserve a guide back to the shallows? Thuyền của Galen được sơn bằng màu vàng. Found Galen's longboat painted hastily with yellow paint on the day of the attack. Why would he mark his longboat differently from the rest of ours? Đấy. Chắc là thằng Galen này. Liv thì có vẻ như là ghen tị với em này. Rồi, tại vì Liv nó muốn là đứng đầu của cái clan này. As a shipbuilder, he is without peer and he knows I know this. Liv không hài lòng về cách mà cô dẫn dắt clan này. As a bustling port for his longships, for instance. Liv told me his yellow paint had been stolen. Yellow is a troublesome color to make. He was upset when his stores were stolen. I found an empty barrel of yellow paint beside a longboat launch. Yellow paint was used to mark a boat the night of the attack. An odd time for a fresh coat of paint. But that's his work, is it not? I found a message meant for Saxon forces. It said not to attack any longship painted yellow. You told me you found yellow paint on Galen's longboat, didn't you? Rồi. That's all the evidence I think we need. You've been thorough. Who is the traitor? Mình nghĩ chắc chắn là thằng Galen. Galen betrayed you. Are you certain? Shit. Có. Rồi xong. This will be the hardest thing I have ever done. Vote. Kích nó ra khỏi. Thằng imposter này. Imposter này. Crewmate sẽ thắng. As a leader must. Em phải xử lý chuyện này như thế nào đấy? Tại vì đối với Soma thì đây là gia đình mà nên là quyết định này rất là khó khăn đấy. We end Wigmund's life. But not all together, for you cannot survive the winter with a rat in your larder. Em này đang nói là có kẻ phản bội ở trong cái clan này. Galen, you have betrayed me, Galen. I haven't. Soma, you're the key to my life. You must lead me to my destiny. Carry me to the summit of victory. Do not warp what is real with the stories you tell yourself. I have seen no signs of your destiny. What I have seen is my people slaughtered, my city befouled, and your delusions fueling the destruction. How dare you think your destiny, your greatness, outweighed all of ours?
Ui, giết luôn. Nhưng mà cái cutscene này nó... He believed too much in fate, hell? not enough in us. Take him away. Nó cái cấn một tí nào như kiểu cái cắt phát chết kiểu. Wigmund deserves Kiểu... death, but killing him won't make your family whole again. You think I don't know? This is for those who follow. To join me is to take an oath. To break it is to suffer. Em này đây bảo làm thế này là để là một lời nhắn cho những người mà thề trung thành với em We ý. make camp on the outskirts of the Isle of Ely. Kiểu nếu mà trung thành với em ý thì sẽ được chắc là thưởng ấy, còn nếu mà lừa dối em ý thì chết như thằng đấy, thế thôi. She carries the weight of leadership on one shoulder and the bonds of her people on the other. Now that she's lost one, she walks lopsided. It will take years of toil to rebuild those bonds with her people. Nói chuyện với cả Odin này. Lighter. She's a leader, not a friend, Eivor. Her mistake was thinking she could be both. Ui. Odin vừa bảo là đấy là một sai lầm khi mà Soma nghĩ rằng cô ấy vừa là một thủ lĩnh, vừa là một người bạn. Tức là chỉ được chọn một thôi ấy. Được phết nào. Bây giờ mình đi làm tiếp nhá. Từ từ đợi sinh cái đã. Nếu mà dịch hết cho anh em nào thì... Đây. Odin bảo là Soma có rất là nhiều gánh nặng phải... Trên vai ấy, gánh nặng trên vai. Vừa là một người thủ lĩnh, vừa là một người bạn. Thế xong Eivor mới bảo là nhưng mà hôm nay vừa phải giết đi một người bạn rồi nên là kiểu cái sự cân bằng giữa việc làm thủ lĩnh và làm bạn ấy nó không được cân bằng nữa. Và Odin bảo là bởi vì đấy là một lựa chọn sai lầm của cô ấy khi nghĩ rằng cô ấy có thể vừa làm thủ lĩnh và vừa làm bạn với cả bọn kia. Hay mà. Nhưng mà cái đoạn mà nó cắt cổ ấy, mất hết kịch tính ấy anh em ạ, tôi chả hiểu sao kiểu cắt. They will have the lost souls of the dead to answer to. Soma. Eivor. Soma, Still em with yêu. me through all this. Do not think I'll forget. We all need someone in Em bảo là anh vẫn luôn ở bên em. Em sẽ không quên đâu. At the first sign of trouble, my crew will jump in. À, tìm vào để assassinate thằng này hả? Ok baby. Ok baby. Ok baby. Thằng này đâu? Be my eyes, Sunan. Tôi hiểu, tôi biết rồi. Cái thành phố này tôi cướp bóc rồi mà. Tôi có nhớ một đường vào. Nó ở quanh cái núi ở dưới này. Mình chỉ không nhớ nó dẫn đi đâu thôi. Wigmund, probably cowering within the monastery. Vẫn đéo hiểu sao tôi bắn trượt được quả đầu tiên. Đây có cái quyển đây có cái quyển skill book này. Nếu anh em nào vào anh em lấy được. What's all that about? Ngồi xuống em. Chết bây giờ. No peace around here. What? Một thằng một thôi.
Ơ, có yêu vẫn ở trên đấy à? Nó không báo động hết anh em ạ. Điệu nghệ phết đấy chứ. Nó assassinate hết mà. Stretch your wings, Sunan. Mình biết một đường vào á. Thì không biết là làm thế nó có đánh động bọn này không thôi. Từ đợi thêm chút nhìn. Tôi biết ngay thế nào nó cũng có cutscene mà tôi tắt cam ngay. Stop the heathen! Raider, Vikinger, stop him! Nó bảo bọn này dừng mình lại, chặn mình lại. Cái này chỉ là cái bóng thôi. He means to erase me, to banish me from your minds. Fight in my name. Die for me. Die for me. Chết vì nó. Their lives for yours. Is that how it works? Their lives meant nothing. No land, no riches, no titles. But my name will live on. Mạng sống của bọn nó chả có ý nghĩa gì cả, thằng kia bảo thế, nên là bọn nó nên chết vì nó cho nó kiểu thế, hy sinh cho nó ấy. So be it. The riches I had in life gave me power. To curse me from beyond the grave gives me still more. Though I die, my order lives on elsewhere, everywhere. Thằng này nó bảo là nếu mà mặc dù tao có chết nhưng mà mệnh lệnh của tao sẽ vẫn luôn luôn sống mãi ở mọi nơi. Nó vẫn bảo mình đầu hàng đi mẹ thằng ấy, chết mẹ cái đầu nữa. If your hell is real, I'm glad you'll get to see it. Thằng này bảo là nếu mà địa ngục có thật thì tao hy vọng là mày sẽ thấy nó. Odin lúc nào cũng với mình nhỉ? Từ từ, có cửa vào đấy mà. Đơn giản. Eivor, em cảm ơn anh rất là nhiều. Không sao cả em ơi, nếu là anh cũng sẽ hỏi người giúp đỡ.
Which reminds me, I have this for you. Lại một cái vòng nữa này. Knowing you have my highest respect, regard and Đây là cái trust. đồ kiểu như để tượng trưng cho đồng minh ấy, là mình là đồng minh. Soma Yalskona, my deepest thanks. Ôi, em này bảo là nếu cần gì thì cứ gọi cho em. Ôi, là còn gì nữa đây? As we prepared our assault, Birna had a word with me. Birna đã nói We chuyện. came to a sort of understanding. It may be best if she tells you herself. Sao? Em Birna này muốn làm gì? Until next time, Eivor of the Raven clan. I hope we will see you in Grandbridge soon. Thế là vợ đi à? Được cái gì à? Ra về trắng tay à? Eivor! Birna, you struck quite a victory today. Don't undercut your own ferocity, Drengir. It was your blade leading the charge. You are indeed something to behold. We all thought hard. And now Grandbridge is yours. Em này đang khen mình là chiến đấu You have your home once again. rất là hùng mạnh, Soon tôi thấy. merchants and priests and reeves will run loose in its streets. All of its muddy charms will dwindle. Besides, with no room for me in Soma's heart, my home burned away in a quiet little house fire. Em này bảo vì đây là tình yêu đơn phương nên là em ấy cũng không có hứng thú gì với việc của em ý. Ủa, em này muốn join crew của mình. Em muốn gia nhập vào Raven clan. I'll be happy to have you, Drenga. A relief to these ears. I've already packed my bags. Tình đơn phương khổ lắm anh em ạ. Now it seems the wind calls me back to Randvi. Let's tell her the good news. Ok, thế là mình nghĩ là mình xong cái nhiệm vụ ở Grand Bridge này rồi đấy. Nên là bây giờ mình cắt ra rồi, khi nào mình làm tiếp tục nhiệm vụ mới thì mình đăng tiếp lên cho mọi người nha. Đây, tắt lại thêm một cái 2 tiếng, 3 tiếng nữa. Nhanh mà, ok anh em. Bạn nào còn xem thì cảm ơn rất là nhiều nha. Bye bye.